Bạn đã bao giờ đang đi máy bay và sợ rằng một cảnh tượng như trong phim thảm họa sẽ xảy ra hay không? Đó là nếu chẳng may đang bay giữa trời xanh và mây trắng, nhìn ra cửa sổ, thấy cái động cơ to đùng bên cạnh bốc cháy ngùn ngụt hay nổ tung như pháo hoa thì liệu chúng ta có xong đời luôn hay không? Điển hình như vụ chiếc Boeing 777 ở Denver cách đây không lâu, một mảnh động cơ của nó đã rơi xuống nhà dân như trong phim hành động, khói lửa mịt mùng. Thế nhưng tại sao máy bay mất một động cơ vẫn bay được? Sự thật đằng sau cái vẻ kinh hoàng đó lại là một câu chuyện cực kỳ thú vị về kỹ thuật, về sự tính toán chi li đến từng mm của các kỹ sư hàng không. Và mình tin chắc rằng sau khi nghe xong, các bạn sẽ thấy việc máy bay hỏng một động cơ thực ra không hề tận thế giống như chúng ta vẫn tưởng tượng. Trước hết là máy bay sẽ có bao nhiêu động cơ và động cơ được đặt ở đâu. Phổ biến nhất hiện nay đó là dòng máy bay có 2 động cơ như là Boeing 787 hay là Airbus A321 vì chúng vừa khỏe lại vừa tiết kiệm nhiên liệu, đủ để cân mọi hành trình. Với những máy bay khổng lồ chuyên thồ hàng hoặc chở cả nửa ngàn người như là Boeing 747 hay là Airbus A380 thì nó sẽ cần tới 4 động cơ mới đủ sức nhấc bổng cái thân xác nặng hàng trăm tấn đó lên trời. Còn một số dòng máy bay phản lực cỡ nhỏ hoặc đời cũ có thể có 1 hoặc 3 động cơ. Về vị trí thì đại đa số các hãng đều chọn treo động cơ dưới hai bên cánh vì nó giúp cân bằng trọng tâm và giảm bớt lực uốn khi mà máy bay bay. Chưa kể việc sửa chữa bảo trì dưới cánh cũng dễ dàng hơn nhiều cho các anh em kỹ thuật. Hai động cơ ở đây không phải được thiết kế theo kiểu mỗi bên gánh một nửa trọng lượng. Hàng không là ngành siêu an toàn và các kỹ sư tất nhiên họ lo rất xa. Khi họ chế tạo ra những máy bay nặng hơn 200 tấn như Boeing 777 chẳng hạn, họ đã tính toán đến mức một cái động cơ duy nhất cũng phải đủ sức để gánh toàn bộ thân xác khổng lồ bay trên đó. Thậm chí cái động cơ này còn khỏe đến mức hỏng một bên thì bên còn lại không chỉ giúp máy bay duy trì độ cao đâu mà còn đủ lực để đẩy máy bay có thể tiếp tục tăng độ cao, vượt qua những chướng ngại vật trong tình huống nguy hiểm. Sức mạnh này không phải ngẫu nhiên mà có, mà nó bắt nguồn từ các quy chuẩn an toàn khắt khe nhất trên hành tinh. Trước đây các cơ quan hàng không, ví dụ như là của Mỹ chẳng hạn, họ rất khó tính. Họ không mấy tin tưởng gì những dòng máy bay 2 động cơ. Họ bắt bay 2 động cơ thì chỉ được bay loanh quanh. Làm sao để có hỏng một cái thì trong vòng 60 phút phải tìm được sân bay mà hạ cánh. Nhưng qua thời gian khi công nghệ động cơ trở nên bền bỉ và tin cậy, người ta bắt đầu mới nới lỏng ra 120 phút rồi 180 phút, đó là thời gian để hạ cánh. Nó là minh chứng cho việc một chiếc máy bay hiện đại hoàn toàn có khả năng độc hành trên bầu trời trong vài tiếng đồng hồ chỉ với một nửa sức mạnh mà vẫn về đích an toàn. Tuy nhiên, nói thì dễ nhưng khi thực tế xảy ra, nó vẫn là một cuộc chiến thực sự về mặt tâm lý trong không trung. Cứ hình dung máy bay đang có 2 luồng lực đẩy cực mạnh từ hai bên giúp nó lao thẳng về phía trước. Đùng một cái, bên trái tịt luôn, trong khi bên phải vẫn đang gào thét phun lửa đẩy đi. Lúc này lực đẩy không đối xứng sẽ biến nó thành một mô men xoắn khổng lồ, muốn bẻ quặt mũi máy bay sang một bên. Nếu phi công không làm gì, chiếc máy bay sẽ không bay thẳng nữa mà bắt đầu quay vòng tròn rồi lật úp, thì lúc đó đúng là thảm họa. Đây chính là lúc mà những thiết kế thông minh ở phần đuôi máy bay lên tiếng để cứu mạng hàng trăm con người. Một động cơ vẫn chạy tốt. Và để đối phó với sự lệch pha này, phi công phải dùng đến một cái gọi là cánh đuôi đứng hay còn gọi là bánh lái đuôi. Đây chính là cái miếng vây to đùng ở phía sau cùng máy bay mà chúng ta hay thấy. Khi động cơ bên trái hỏng, phi công sẽ phải điều chỉnh cho cái bánh lái này lệch sang một bên, tạo ra một lực cản hàng không ngược để gông minh giữ cho mũi máy bay không bị văng đi. Nó giống như việc chúng ta đang chèo thuyền bằng hai tay, tự nhiên tay trái buông chèo vì quá mỏi thì các bạn phải dùng tay phải chèo thật mạnh và ghi cái bánh lái thật chặt để thuyền không đâm vào bờ. Lúc này động cơ còn lại sẽ phải hoạt động với công suất cực đại, tiếng gầm rú của nó sẽ kinh khủng hơn bình thường rất nhiều và đương nhiên nó sẽ ngốn nhiên liệu hơn cả uống nước lã vì phải đẩy máy bay đi và cũng phải chống lại lực cản do việc giữ thăng bằng tạo ra. Trong cái khoảnh khắc mà lửa cháy bập bùng ngoài cửa sổ, khói đen mù mịt thì thứ duy nhất giữ cho mọi người bình tĩnh chính là bản lĩnh của các phi công. Sự thật là có những phi công bay cả đời cũng chẳng bao giờ gặp sự cố mất động cơ như vậy. Nhưng trong phòng mô phỏng, họ đã cháy động cơ hàng ngàn lần rồi. Khi sự cố xảy ra, họ không ngồi đó mà hoảng loạn. Họ có những cái gọi là bản năng nghề nghiệp, tức là làm những việc ngay lập tức theo phản xạ mà không cần nhìn sách vở vì họ đã được bay mô phỏng rất nhiều. Đầu tiên và quan trọng nhất là phải xác định đúng bên nào hỏng. Nghe thì buồn cười nhưng mà trong lúc cuống đã từng có trường hợp phi công tắt nhầm cái động cơ đang chạy tốt và thế là xong luôn. Sau khi đã xác định đúng động cơ nào đang hỏng, phi công sẽ thực hiện quy trình cô lập, ngắt điện, ngắt nhiên liệu, kích hoạt hệ thống dập lửa ngay bên trong vỏ động cơ.
Vì ngồi trong buồng lái không thể thò đầu nhìn ra ngoài xem nó cháy đến đâu, nên họ phụ thuộc hoàn toàn vào hệ thống cảm biến và báo cáo từ các tiếp viên phía sau. Lúc này không gian ở bên trong buồng lái sẽ rất căng thẳng và đầy tính kỷ luật. Dù chúng ta tin tưởng vào kỹ thuật, nhưng cũng phải thừa nhận một sự thật phũ phàng là hỏng động cơ không phải là chuyện đùa. Thực tế thì chuyện máy bay hỏng động cơ giữa trời không phải là chuyện viễn tưởng. Nó đã xảy ra không ít lần và lần nào cũng khiến người ta phải thót tim. Ngoài vụ chiếc Boeing 777 của United Airlines mà chúng ta đã nhắc đến ở Denver vào năm 2021, cái vụ mà động cơ nổ tung rồi rơi lả tả mảnh vỡ xuống nhà dân, thì lịch sử hàng không cũng ghi nhận nhiều ca khó khác. Chẳng hạn như vụ chuyến bay 1380 của Southwest Airlines vào năm 2018. Một chiếc Boeing 737 đang bay thì một lá cánh quạt động cơ bị gãy do mỏi kim loại, mảnh vỡ văng ra làm vỡ cửa sổ cabin, gây giảm áp suất đột ngột. Hay xa hơn một chút là Airbus A380 của Qantas vào năm 2010. Một động cơ nổ tung làm hỏng hàng loạt hệ thống điều khiển, nhưng nhờ bản lĩnh của phi hành đoàn và sức mạnh dự phòng của những động cơ còn lại, con quái vật ấy vẫn hạ cánh an toàn. Với máy bay vừa rồi nhắc đến thì đó là 3 động cơ còn lại. Những vụ việc này cho thấy dù tình huống có ngặt nghèo đến mấy, máy bay hiện đại vẫn được thiết kế để có thể chịu đựng cực tốt và bảo vệ hành khách đến cùng. Vậy thì xác suất để chúng ta đen đủi đến mức ngồi đúng chuyến bay bị hỏng một động cơ là bao nhiêu? Thực sự thì nó thấp đến mức khó tin, còn thấp hơn cả việc chúng ta trúng Vietlott. Theo thống kê của các tổ chức hàng không quốc tế, tỷ lệ một động cơ phản lực hiện đại gặp sự cố nghiêm trọng đến mức phải dừng hoạt động giữa chừng chỉ rơi vào khoảng dưới một lần trên mỗi 100.000 giờ bay. Để dễ hình dung, nếu một người cứ ngồi trên máy bay suốt 24/7 không nghỉ thì phải mất khoảng vài trăm năm người đó mới có cơ hội được chứng kiến một lần hỏng động cơ thực sự. Với sự phát triển của công nghệ vật liệu và các cảm biến thông minh, con số này càng nhỏ lại, biến máy bay trở thành phương tiện di chuyển an toàn nhất hành tinh mà con người từng chế tạo. Nhưng tại sao nó lại hiếm và khó hỏng đến vậy? Đó là nhờ một quy trình bảo trì và kiểm tra cực kỳ khủng khiếp đằng sau mỗi chuyến bay mà chúng ta không nhìn thấy. Mỗi động cơ trước khi được lắp lên cánh máy bay đều phải trải qua những bài kiểm tra đúng nghĩa, phải gọi là tra tấn thì mới đúng hơn. Từ việc bị nã pháo bằng xác chim để xem nó có bị hóc hay không, cho đến việc cho nổ tung một lá cánh quạt bên trong khi đang quay tốc độ cao để xem vào động cơ có đủ sức giữ các mảnh vỡ không văng vào cabin hay không. Hơn nữa, những động cơ hiện nay đều có hệ thống cảm biến rất nhạy. Chúng liên tục gửi dữ liệu về trung tâm điều hành mặt đất từng giây một. Chỉ cần một rung động nhỏ không bình thường hay nhiệt độ tăng nhẹ là các kỹ sư đã biết trước, ngay cả phi công chưa nhận ra. Và họ sẽ xử lý khi máy bay vừa chạm đất, chặn đứng mọi nguy cơ từ lúc nó còn là những mầm mống. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, chính những vụ hỏng động cơ hiếm hoi trong quá khứ là bài học đắt giá để ngành hàng không nâng cấp tiêu chuẩn an toàn lên một tầm cao mới. Mỗi khi có một sự cố xảy ra, người ta không chỉ sửa cái máy bay đó mà còn thay đổi cả quy trình sản xuất và bảo dưỡng của hàng ngàn chiếc khác trên toàn thế giới. Đó là lý do vì sao dù chúng ta thấy cảnh động cơ bốc cháy trên TV nghe rất kinh hoàng, nhưng thực tế mỗi ngày vẫn có hàng chục ngàn chuyến bay cất cánh hạ cánh an toàn mà chẳng ai phải lo lắng gì cả. Kết luận lại là nếu chúng ta có đang chuẩn bị lên một chuyến bay nào đó thì cứ yên tâm mà thắt dây an toàn, gọi một ly nước và tận hưởng những đám mây bay ngoài cửa sổ. Xác suất để cái động cơ bên cạnh dở quẻ là cực kỳ mong manh, và kể cả khi cái điều hiếm hoi đó có xảy ra thì chiếc máy bay vẫn là một pháo đài đầy bản lĩnh, đủ sức đưa chúng ta về nhà bình an vô sự. Chuyện hỏng động cơ nghe thì to tát, nhưng trong thế giới của những người làm ngành hàng không, nó là một kịch bản gần như là rất khó xảy ra. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.